từ đại lý Suzuki Tiro hơn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn cái dòng xe Suzuki mà cũng đã sử dụng nhiều trên thị trường, về các cửa hàng rau củ, vật tư nông nghiệp, về các cửa hàng vật liệu xây dựng rồi. Đây mình xin giới thiệu cái dòng Suzuki Carry Cup 645 kg. Đây mình xin các bạn theo mình để xem tổng thể xe như thế nào ha. Đây thì cái kích thước của thùng á thì dài nó là 1,9 m, thì rộng thì 1,3 m. Thì cái kích thước thùng á thì vừa cho chúng ta đi cái đường đa khoảng 2 m, rất là ok, đi cái đường trong thành phố đi nhỏ hẹp. Về tổng thể xe thì xe 2019 thì cũng tương đối giống như xe 2018 thôi, cũng không có gì thay đổi hết. Về phía sau này thì chúng ta có thể khi mà đi vào các cái đường nhỏ thì mình có thể mở cửa sau để dắt chìa khóa rất là dễ dàng. Khi mà vận chuyển hàng nhiều mình có thể mở 3 bậc. Đây mình có thể mở 3 bậc, mình lên xuống hàng quá rất dễ dàng. Khi mà chở đồ phòng trời cũng xuống hàng cũng dễ nữa. Sắt mà được mạ kẽm nên là cái hộp này nó khả năng là chống rỉ cao. Với cái khoảng cách hộp á thì cái vừa với cái như tôi đây 1,75 m, đứng khoảng ngang chỗ lưng thôi, nên mình có thể tháo dỡ vẫn dễ dàng. Vì ở phía sau xe thì nó còn có cái đèn phanh, đây cụm đèn phanh sau, và cũng có cái logo Suzuki đặc trưng của Suzuki Nhật Bản. Về phía dưới thì có cái để cho mình một cái bánh xe dự phòng, khi mà mình gặp sự cố vậy thì mình có thể tháo lắp luôn. Và phía dưới cái xe dự phòng thì đây là bình nhiên liệu, thì bình nhiên liệu khoảng 35 lít. Về cái dòng Suzuki chắc thì là Euro 4 phun xăng điện tử đa điểm nên tiết kiệm nhiên liệu. Về 100 cây tầm khoảng 6 lít 6,5 lít. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn vào trong tham quan trong cái cabin xe như thế nào ha. Ở đây thì cửa này kính thì mình tay quay cơ, Về tay cơ thì mình khi mà mình ít gặp sự cố hơn, mình quay lên xuống nó dễ hơn. Về đây là cái vô lăng xe thì rất là vừa với tay tài xế, để mình lên mình ngồi thử thế nào ha. Đây rất là vừa tay. Và đây khoảng cách giữa cái mình ngồi ở đây luôn, mình là 1,9 m, với 1,75 m nên mình ngồi cái còn dư khoảng nửa ngang tay. Đây các bạn nhìn thấy rất là thoải mái luôn. Rồi bên trong thì bên trong xe thì có trang bị cái đủ cho mình đây bên trong xe thì nhà máy Suzuki trang bị cho mình, cho những tài xế mà đi đường giải trí nè, dùng đây có radio FM, cổng USB, rồi quạt gió đồ cũng đầy đủ cho tài xế đi vòng chu chắc. Đây thì về phía trước của mặt xe Suzuki thì có gồm có cụm
cụm đèn halogen, cũng có dòng chữ Suzuki đặc trưng của Suzuki Nhật Bản. Đây thì có logo Suzuki mạ gôm rất là đẹp. Dưới đây thì một lớp nhựa, đây nhựa rất là chắc chắn luôn, thấy rồi. Cái video mình thì giới thiệu sơ về cái xe Suzuki chắc thôi. Nếu mà các bạn có quan tâm hay là đang có ý định sử dụng dòng xe Suzuki chắc 650 kg để chở hàng hóa gia đình hay là như thế nào đó, thì cứ liên hệ với mình, cái số điện thoại mình bên dưới, đại lý Suzuki Cần Thơ. Xin chào các bạn.